Thưa quý vị và các bạn, xuân đã về trên phố Hiến Hưng Yên. Trong cảm nhận của những nhà thơ Hưng Yên thì sắc xuân quê hương thật nên thơ, chất chứa bao điều thiêng liêng. Trong chương trình Văn nghệ chào xuân hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức chùm thơ xuân Hưng Yên có tựa đề Sắc xuân quê hương. Em cũng như ta rời nhà ra phố, cái cày bò quên trên bờ cỏ cánh đồng, cái liềm bò quên thành vành trăng treo cong, chỉ còn mẹ với mùa gặt bên sông u nỗi buồn giấu trong vạt cỏ. Lòng ngơ ngẩn treo liềm vào ngọn dây, đợi con về trăng tỏ bóng trăng xuống. Sân rêu nhà mốc cỏ leo bèo lấp ruộng vườn, giống lúa mày vàng bỗng nhiều hạt lép. Em cũng như ta ở phố phường, đâu biết hạt gạo muôn đời là ngọc thực nuôi ta. Mông muội viển vông ưa thích chốn phồn hoa, quên hạt thóc xanh gió mát lành quê mẹ. Rồi có một ngày tay bồng con bê, lại rủ nhau về gặt hai tháng. Nâng bát cơm quê thơm thảo mẹ ru, công bố mừng mà tiếc thời phiêu giạt. Chiều cuối năm về quê ăn Tết, ta tội với quê đến hẹn lại quay về. Tết Nguyên đán là Tết cổ truyền mang đậm những giá trị truyền thống của dân tộc. Phải chăng vì lẽ đó mà cứ mỗi dịp Tết đến xuân về, lòng người lại muốn tìm về với những giá trị văn hóa truyền thống, với cội rễ của chính mình? Bài thơ Về quê ăn Tết của Nguyễn Hoàng Việt Cường mà quý vị và các bạn vừa thưởng thức qua giọng ngâm của Sông Thương đã phần nào nói lên tâm trạng của những người con xa quê hương trong ngày Tết cổ truyền. Thưa quý vị và các bạn, xuân quê với đình làng, trống song cờ mở, hội xuân nô nức cái chai cũng là dịp để gia đình đoàn viên sum họp, bỏ lại sau lưng những bươn trải lo toan của cuộc sống, để cùng nâng chén rượu xuân hàn huyên tâm sự cho thỏa nỗi nhớ mong. Bài thơ Xuân quê, tác giả Phạm Dụng, do Hồng Tươi thể hiện.
con cháu phun về ăn Tết, đường xa bỏ lại đằng sau. Năm tháng giữ nhiều kỷ niệm hàn huyên nồng ấm bên nhau. Nâng chén cùng ly con chúc rượu quê thấm đẫm xương đồng, dẫu khắp chân trời góc bề ngày vui uống cạn nhớ. Truyền thuyết về mối tình giữa chàng trai nghèo Trừ Đồng Tử và công chúa Tiên Dung đã trở thành mối tình đẹp nhất trong kho tàng văn học dân gian Việt Nam. Đức Thánh Trừ Đồng Tử và Tiên Dung công chúa đã bay về trời, nhưng tình yêu của họ vẫn còn mãi với thời gian và bất tử trong tâm linh của các thế hệ người Việt. Mảnh đất Đa Hòa cùng với truyền thuyết tình yêu ấy đã hóa thành đất thiêng, để tác giả Nguyễn Khắc Hào một chiều xuân ghé thăm, lòng bỗng thấy bồi hồi xốn sang xúc cảm. Bài thơ truyền thuyết tình yêu do nghệ sĩ ưu tú Xuân Xanh thể hiện. Nghe như lời gió kể, ngày xưa trên bến sông này, nàng Tiên Dung kết duyên cùng Đồng Tử, mở vùng đất phù sa châu thổ, chốn phong châu lay động đến vua. Mưa răng kín trời, ngày xuân ghé thăm Đa Hòa, chiều như mơ ngóng ai về lối cũ. Sóng nói gì hay nghe lời gió kể, mà má em ửng hồng mi dài lẫm châm. Mưa bay đường quê cũ, kìa lúa ngô xanh mướt, phù sa chân trần mát rượi hồn tôi. Gió sông Hồng ngàn năm vẫn thổi, duyên trời sẽ hay chuyện giữa
cuộc đời. Đã hòa ơi, tình yêu thành truyền thuyết, chàng trai quê nghèo cùng công chúa nên duyên. Một đời yêu, một đời đi, mở đất thành của dân giữa châu thổ sông. Thế mới biết vàng son như gió thoảng, sống với nhau trọn vẹn tình người. Mối tình như thể duyên trời, ngàn năm ngọc sáng cho đời soi chung. Nghề xuân chảy hội đã thành một nét đẹp trong văn hóa của dân tộc ta. Theo chân nhà thơ Lê Hồng Thiện, chúng ta sẽ được ôn lại và thêm tự hào về những địa danh nổi tiếng lưu giữ những giá trị văn hiến ngàn đời của quê hương Hưng Yên. Một bức tranh quê hương thật đẹp sẽ hiện lên qua bài thơ Đi hội mùa xuân Huyền Trang thể hiện. Hội mùa xuân cầm tay em bước tần ngần về đâu, lên liêu xa xuống chợ đâu hay về phố Yên Đằng Châu quê mình. Đa hòa chốn ấy đa tình, tiên dung đồng từ bãi sông Hồng, sóng vỗ rào rạt thuyền rồng đuôi bơi. Dòng sông bên lờ bên bồi, đâu còn bãi tắm một thời tiên dung. Nước non vào hồi tưng bừng, trống rong cờ mở biết dừng nơi. Thuyền phố Yên ta vào chùa chuông.
trần đèn mẫu thiêng liêng, thăm cây nhãn tổ rồi lên xích đằng. Hiện tại muôn thuở còn trọng chữ như vàng là ở nơi đây. Đến đâu em cũng mê say đèn kia phường uốn, chùa này sông bay. Chọn một ngày, ngày xuân ngăn ngùi thế này, anh yêu hoàng hôn buông nặng về theo. Mắt em in bức tranh chiều quê hương. Với giọng ngâm của Kim Oanh, mời quý vị và các bạn cùng đến với bài thơ Sắc Xuân Phố Hiến của tác giả Lưu Tuấn Kiệt để cùng chiêm ngưỡng một phố hiến xưa và một Hưng Yên ngày nay ấm áp những giá trị truyền thống của một phố phường chung với đồng quê dập dờn. Hàng nhãn ven đê phố phường chung với đồng quê dập dờn, nhà cao chung gió mưa tuôn, bữa cơm chung cả đồng xanh. Em ơi, phố hiến là mình, có bia văn miếu, có hình trăng soi, chùa chuông vang hòa cùng nhịp mõ âm đời trầm mê luân. Mai ngày phố hiến vào xuân, đón hoa gạo rừng đền trần cho em, nghe hồ bán nguyệt phó lên nắm bàn tay ấy em đềm nhớ thương. Má thank you.
Đông qua xuân tới, đó là sự tuần hoàn của vũ trụ muôn đời. Nhưng trong thời khắc chuyển giao thiêng liêng ấy, tâm hồn nhạy cảm của nhà thơ Nguyễn Thị Hương lại cảm nhận sâu sắc về sự hữu hạn của cuộc đời. Bởi xuân đến thêm năm thêm tuổi, và nghe trong những làn điệu dân ca ngày xuân là biết bao xúc cảm về cuộc đời. Bài thơ Nghe hát ngày xuân do Linh Hương thể hiện. Chùa trải chiếu chùa xa, hồn nhẹ như là mơ bụi, như gió như là hương hoa. Phật ngồi trên cao tĩnh lặng, trầm ngâm một giang tâm thiền. Gió lùa rung bông hoa gạo, quay trong dòng đời bon chen. Trầm quân quyết lời ca tha thiết mang mang, chàng ơi chàng buông vạt áo, chờ chưa rau hè phải chiều, một lứa bên trời lăn đăn, nào ta mình khác gì đâu, trách chi thời gian nghiệt ngã, thêm năm thêm tuổi thêm xuân trời cứ xanh ngăn ngặt, hoa đào tươi thắm muôn phương. Phố Hiến xưa, Hưng Yên ngày nay đang từng ngày đổi mới. Nhận thấy xuân về trên mảnh đất quê hương, tác giả Nguyễn Văn Cử thấy lòng vui náo nức muôn phần. Và bài thơ Ước vọng ngày xuân, nhà thơ thể hiện ước vọng cùng chung tay xây dựng quê hương giàu đẹp. Hoàng Tùng thể hiện bài thơ này. Xuân về miền đất quê tôi, vườn cam xưa này bao trồi vươn cao, nhãn lồng hoa sớm ngạt ngào, mênh mông hồ cá lao sao vỗ ở bờ. Ngắm nhìn trời nước ngẩn ngơ, xa quê đằng đẵng bây giờ về đây,
lại chung tay những luống cây. Xóm thôn đồng lúa ruộng đầy nghĩa tình. Hưng Yên phố hiến quê mình, nghe ca dao cổ nặng tình người xưa. Phù sa bồi đắp nỗi mùa, bội thu sen nhạn ban mùa, nực thời. Nghe hồn quê gọi người ơi, quê nhà đổi mới ngời ngời đón xuân. Lòng vui nao nức muôn phần, mùa xuân ước vọng hẹn xuân quê.